Chào bạn, rất vui được gặp bạn trong video hội viên. Rất cảm ơn bạn gia nhập hội viên. Trong video này mình sẽ nói về công tác thao túng dư luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Bạn có biết không, trong cộng đồng mạng của người Trung Quốc có lưu truyền một câu nói: công tác thao túng dư luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc có 9 tầng lớp, hình như luyện võ thuật, luyện nội công có 9 tầng. Công tác thao túng dư luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc có 9 tầng lớp, người ta gọi là 9 層妖塔, ý là 9 tầng tháp quỷ. Mỗi thêm một tầng thì có thể ảnh hưởng ý thức của người ta một chút sâu sắc hơn. Trong video hội viên này mình sẽ vừa phiên dịch vừa giải thích cho bạn. Sau khi mình giải thích xong rồi, mình tin rằng bạn sẽ hiểu rằng nhà nước Trung Quốc làm thế nào để tận dụng tin tưởng về ông Tập, muốn làm như ông họ để đạt được một mục đích nào đó. Đầu tiên, trong 9 tầng tháp quỷ này, từ tầng 1 đến tầng 6 là tận dụng truyền thông trong nước, từ tầng 7 đến tầng 9 là tận dụng truyền thông nước ngoài. Đầu tiên, trong tầng 1 và tầng 2, nhà nước Trung Quốc tận dụng những truyền thông nhà nước, ví dụ Tân Hoa Xã và Báo Nhân dân Trung Quốc, vân, để báo cáo những thông tin thuộc về lập trường chính thức của nhà nước Trung Quốc. Ví dụ trong truyền thông Trung Quốc, thường nhấn mạnh rằng Trung Quốc kiên trì chủ quyền mình, không được bị can thiệp bởi nước ngoài, hay là phản bác những chỉ trích của nước ngoài, vân. Thông tin như vậy rất là bình thường, mỗi ngày đều có nói, chỉ có sự khác biệt là trong tầng 1 đối tượng mục tiêu là tất cả mọi người, còn trong tầng 2 sẽ đặc biệt nhắm một số đối tượng mục tiêu nhất định và đưa ra thông tin một cách thích hợp. Ví dụ nếu nhắm đối tượng mục tiêu là người nông dân làm việc ở thành phố thì sẽ dùng cách nói đơn giản hơn, ví dụ như vậy. Sau đó là tầng thứ 3, cũng là đặc biệt nhắm một số đối tượng mục tiêu nhất định để đưa ra thông tin, giống như tầng 2. Nhưng có một khác biệt là trong tầng thứ 3, nhà nước Trung Quốc không phải là tận dụng truyền thông nhà nước mà là tận dụng truyền thông dân gian, ví dụ Thời báo Hoàn Cầu, đài truyền hình Phượng Hoàng và Baidu. Thật ra những cơ cấu truyền thông nói là nói truyền thông dân gian, nhưng ai cũng biết là có nhà nước Trung Quốc kiểm soát. Trong Thời báo Hoàn Cầu và Baidu đều có chi bộ đảng, đều có bí thư đảng ủy. Sau đó là tầng thứ 4, nhà nước Trung Quốc sẽ tận dụng những truyền thông xã hội, nhưng mà vẫn là truyền thông xã hội của Trung Quốc, không phải là truyền thông xã hội của nước ngoài. Tức là ví dụ Weibo, TikTok, Bilibili, vân. Người ta có thể để lại bình luận, cũng có thể xem xét bình luận của người ta. Trong tầng 4, nhà nước Trung Quốc sẽ tận dụng những truyền thông xã hội để trang trí một số thông tin. Chúng vốn là thông tin chính trị, nhưng sau khi sự trang trí, chúng sẽ trông như thông tin giải trí, và nhà nước Trung Quốc sẽ tận dụng những thông tin đã được trang trí rồi để ảnh hưởng tâm trí vô thức của người ta. Đó gọi là quốc gia công thông tin. Ví dụ bây giờ Ukraine đang có chiến tranh với nước Nga, trong truyền thông xã hội Trung Quốc có nhiều thông tin nói về những phim mà Tổng thống Ukraine đóng vai trò trước đây, trông như là thông tin giải trí, nhưng trên thực tế là muốn ảnh hưởng người ta nghĩ rằng Tổng thống Ukraine là một người ngu ngốc, cho nên người dân Ukraine bầu cử ông ấy cũng là người ngu ngốc. Nói chung là toàn Ukraine là một quốc gia ngu ngốc, ví dụ như vậy. Ok, đến tầng 5, cũng là tận dụng truyền thông xã hội, nhưng mà chủ yếu là xài dư luận viên để lại các loại bình luận để ảnh hưởng người ta. Đến tầng 6, có một chút khác biệt, đó là chuyên môn đối phó những sự kiện tội phạm mà có thể ảnh hưởng hình tượng của nhà nước Trung Quốc. Trong tầng 6, nhà nước Trung Quốc sẽ chế tạo một số điểm quan tâm để chuyển hướng sự chú ý của công chúng, để làm người ta quên mất trách nhiệm của nhà nước Trung Quốc. Ví dụ vào năm 2016, có một người Trung Quốc có tên là Dân Cải Lan, cô ta là người cam túc, vì cô ta quá nhỏ cho nên sát hại 4 con bé của mình, sau đó tự sát. Khi bắt đầu nhiều người nói rằng đó là một kết quả của sự bất công của xã hội, nhà nước cũng phải chịu một phần trách nhiệm, tại vì cô ta nghèo quá nhưng vẫn không có tư cách lấy được tiền hỗ trợ của nhà nước, cho nên không có lựa chọn phải tự sát. Nhưng mà sau đó có nhiều thông tin cho rằng tính cách của cô ta có vấn đề, dễ bức xúc nhưng không biết giải tỏa căng thẳng. Nói chung đó là vấn đề cá nhân, không liên quan đến xã hội hay nhà nước. Sự thao túng kiểu này gọi là sự hướng dẫn dư luận chiều ngợ, tiếng Trung gọi là phản xạ引导舆luận, tức là hướng dẫn người ta nghĩ đến chiều khác, không tiếp tục suy nghĩ sự kiện một cách sâu sắc hơn. Mình đã giải thích xong từ tầng 1 đến tầng 6, chúng là cách tận dụng truyền thông trong nước. Hy vọng bạn không có thấy chán nản. Nếu chán nản cũng không sao, có thể nghỉ ngơi một chút và sau đó mới coi tiếp.
等落啦 video 会员không có quảng cáo bạn muốn dần thì dần muốn quay thì quay không có quảng cáo can thiệp. Sau đó là tận về đến tận chính mình mấy bạn coi nhà nước Trung Quốc làm thế nào để tận dụng truyền thông nước ngoài để đạt được mục đích của mình. Trong tận bày nhà nước Trung Quốc tận dụng truyền thông nước ngoài để truyền bá lập trường chính thức của mình. Ví dụ BBC, CNN, VOA vân vân. Đó là vì có truyền thông nước ngoài báo cáo cho nên nhà nước Trung Quốc có thể để lại một ấn tượng cho người ta nghĩ rằng bây giờ không chỉ là nhà nước Trung Quốc nói vậy, truyền thông nước ngoài cũng nói vậy, thế lập trường này nên có lý mấy đúng đúng không? Theo quan sát của mình, ngày xưa trong CNN có rất nhiều thông tin ca ngợi sự thành công của nhà nước Trung Quốc. Có lẽ khi đó nhà nước Trung Quốc có trả tiền rất nhiều cho CNN, nhưng mà mình không chắc. Dù sao, bây giờ đã ít rồi, có lẽ nhà nước Trung Quốc hết tiền rồi, hay là xu hướng dư luận đã thay đổi rồi, khán giả phương Tây không thích Trung Quốc rồi, có nhiều khả năng. Tầng thứ 8, nhà nước Trung Quốc tận dụng truyền thông xã hội nước ngoài, ví dụ YouTube, Twitter và Facebook. Mấy bạn chú ý, cũng bao gồm những nhà hoạt động Trung Quốc, nhưng mà đang sinh sống ở nước ngoài, đa số là người lưu vong, để đưa ra những thông tin nói xấu về Trung Quốc. Mấy bạn chú ý là nhà nước Trung Quốc tận dụng truyền thông nước ngoài để nói xấu mình. Tại sao? Tại vì những thông tin đều là sai sự thật. Nhà nước Trung Quốc chủ động thả ra thông tin sai sự thật, có thể để lại một ấn tượng cho người ta. Bây giờ có một thông tin nói xấu về Trung Quốc, những thông tin này thực ra là sai sự thật. Thế liệu rằng những người và những truyền thông nói xấu về Trung Quốc đều có mục đích chính trị, đều thường truyền bá thông tin sai sự thật? Ok, nếu nhà nước Trung Quốc có thể làm người ta như vậy, thì cũng có thể dần dần làm người ta càng ngày càng không đi những người nói xấu về Trung Quốc. Ghê gớm lắm phải không? Chưa xong, cuối cùng là tận chính. Nhà nước Trung Quốc tận dụng những truyền thông nước ngoài, cũng bao gồm những nhà hoạt động nước ngoài. Trong ngày bình thường, nhà nước Trung Quốc chủ động cung cấp những thông tin chính xác và bí mật cho họ. Để làm gì? Để cố ý làm nhiều người tin họ, đến khi họ trở thành truyền thông hay KOL, Key Opinion Leader nổi tiếng rồi. Trong khi một số sự kiện quan trọng xảy ra, nhà nước Trung Quốc có thể tận dụng họ đưa ra những thông tin mà mình muốn người ta tiếp nhận. Bạn thấy chưa? Nhà nước Trung Quốc cố ý nuôi dẫn một số người chuyên môn bóc phốt bí mật của mình, nhưng đến thời điểm quan trọng, nhà nước Trung Quốc có thể tận dụng họ, ảnh hưởng người ta. Ok, quay trở về vấn đề là có tin đồn cho rằng ông Tập muốn làm nhục ông Hồ. Đối với mình, đó là một sự thao tác trong tầng 8. Tức là nhà nước Trung Quốc cố ý thả ra những thông tin nói xấu mình, nhưng đó thực ra là thông tin sai sự thật. Mình tin rằng sớm hay muộn sẽ có thông tin ca ngợi công lao của ông Hồ trong truyền thông Trung Quốc. Đến khi đó sẽ làm những người nói rằng ông Tập muốn làm nhục ông Hồ, trông như người ngu ngốc. Tại vì họ đều nói sai rồi. Ông Tập hoàn toàn không có ý định muốn thanh trừng ông Hồ. Tất nhiên, câu chuyện không đơn giản như vậy. Mục đích cuối cùng của sự thao túng này là hướng dẫn người Trung Quốc hải ngoại cuối cùng quay trở về ủng hộ ông Tập. Tại vì nhà nước Trung Quốc rất quen với tận dụng một tâm lý huyền bí của người Trung Quốc hải ngoại. Mình từng có đưa ra một video cho rằng trong ý thức của người Trung Quốc cũng bao gồm nhiều người Hoa hải ngoại. Có một tận dụng đồng tâm, trong tận dụng đồng tâm này có 3 vòng. Vòng ở bên ngoài nhất là ủng hộ sự phù hợp văn hóa Trung Hoa, vòng ở giữa là ủng hộ sự thống nhất của Trung Quốc, vòng ở trung tâm là ủng hộ sự thống trị của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Thật ra đa số người Trung Quốc bao gồm những người sinh sống ở hải ngoại, lập trường của họ là thuộc về vòng trung tâm, tức là ủng hộ sự thống trị của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Và theo kết cấu của tận dụng đồng tâm này, nếu họ ủng hộ sự thống trị của Đảng Cộng sản Trung Quốc thì họ chắc chắn ủng hộ sự phù hợp văn hóa Trung Hoa và sự thống nhất của Trung Quốc. Nhưng mà những người ủng hộ sự phù hợp văn hóa Trung Hoa thì không nhất định sẽ ủng hộ sự thống nhất của Trung Quốc. Ví dụ người Đài Loan. Còn những người ủng hộ sự thống nhất của Trung Quốc thì không nhất định sẽ ủng hộ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ví dụ có người chủ trương rằng Trung Quốc nên dân chủ hóa trước, sau đó mới có thể thống nhất. Ngày xưa, đa số người Trung Quốc hải ngoại là tin rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ phù hợp văn hóa Trung Hoa và thống nhất Đài Loan, cho nên họ ủng hộ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Nhưng mà bây giờ Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thay đổi rất nhiều rồi, muốn thách đấu với nước Mỹ cũng càng ngày càng chuyên chế, hoàn toàn không phù hợp với sự kỳ vọng của những người Trung Quốc hải ngoại. Nhưng mà họ không thể không tiếp tục ủng hộ Đảng Cộng sản Trung Quốc, tại vì ngoài Đảng Cộng sản Trung Quốc ra không có thế lực nào có khả năng có thể phù hợp văn hóa Trung Hoa và thống nhất Đài Loan.
cho nên nếu có ai muốn phục hưng văn hóa Trung Hoa và thống nhất Đài Loan thì nghĩ đi nghĩ lại chỉ có một lối thoát, tức là ủng hộ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Tuy nhiên, có một số người tin rằng sẽ có một ngày nào đó Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ tự động sụp đổ và người dân Trung Quốc sẽ xây dựng một thể chế dân chủ. Đối với mình, tính khả năng đó bằng với mình có thể thu hút một triệu khán giả trở thành hội viên của mình. Có khả năng, nhưng mà rất ít, ít đến có thể trực tiếp không suy nghĩ. Bạn ấy chỉ có thể tiếp tục ủng hộ Đảng Cộng sản Trung Quốc, cũng không thể từng Trung Quốc tự động dân chủ hóa. Cho nên chỉ có một lối thoát. Họ hy vọng trong nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc có nhiều người bất mãn với ông Tập, và tất cả sự sai lệch của Trung Quốc bây giờ đều là vì ông Tập làm ra. Nếu ông Tập không tồn tại, thế Trung Quốc sẽ quay trở về ngày xưa. Người phương Tây yêu thích và tiếp tục làm thân mại với Trung Quốc, và những người Trung Quốc hải ngoại có thể hồi phục một ấn tượng là người Trung Quốc là một dân tộc yêu hòa bình và ủng hộ nhân quyền của người dân. Theo mình, những tin đồn cho rằng ông Lý Khắc Cường sẽ thay thế ông Tập và ông Hồ bị ông Tập làm nhục đều là phản ánh những nguyện vọng ngây thơ của người Trung Quốc hải ngoại. Bạn ơi, chính là có nguyện vọng ngây thơ như vậy, cho nên nhà nước Trung Quốc mới có thể tận dụng để hướng dẫn những người vốn là không ủng hộ mình, nhưng cuối cùng sẽ quay trở về ủng hộ mình. Ví dụ lần này có tin đồn cho rằng Lý Khắc Cường sẽ thay thế Tập Cận Bình, kết quả là không có xảy ra. Có tin đồn cho rằng ông Tập muốn làm nhục ông Hồ, kết quả là không phải. Thế đối với những người hy vọng Lý Khắc Cường sẽ thay thế ông Tập, và những người hy vọng ông Tập sẽ gây ra bất mãn trong nội bộ Đảng, tại vì ông Tập có làm nhục ông Hồ, sau khi họ phát hiện cái gì đều không có xảy ra, thì họ sẽ nghĩ rằng hóa ra những tin đồn đều là sai sự thật, hóa ra những truyền thông nói xấu về ông Tập cũng là sai sự thật. Họ sẽ thất vọng. Và nếu bây giờ có thông tin cho rằng ông Tập thật ra đã có một kế hoạch nhìn xa trông rộng, vì sự lãnh đạo của ông Tập, Trung Quốc sẽ càng ngày càng phát triển. Đối với những người vốn là không thích ông Tập, trước đây họ sẽ không tin, nhưng sau khi họ trải qua một lần thất vọng rồi, đúng rồi, họ không giống với mình, tại vì mình là trực tiếp nhận định rằng tương lai của người Trung Quốc sẽ càng ngày càng tối tăm. Họ thì không phải, họ nhất định muốn tìm thấy một ý tưởng cho rằng Trung Quốc sẽ có một tương lai tốt đẹp, cho nên cuối cùng họ không có lựa chọn khác và sẽ chuyển sang tin rằng ông Tập sẽ mang lại tương lai tốt đẹp cho Trung Quốc. Bạn ơi, thấy chưa? Đó chính là nguyên lý của sự thao túng dư luận của nhà nước Trung Quốc, làm người ta thất vọng trước, sau đó cho người ta một hy vọng khác, vì người ta muốn kiên trì hy vọng rằng Trung Quốc sẽ có một tương lai tốt đẹp. Kết quả là chuyển sang ủng hộ cái mà mình vốn không ủng hộ.